Đã mang thai khoảng 2 tháng, mà lại là song thai. Hai đứa bé đều phát triển rất tốt. Mai đưa Nancy đến phòng y tế một chuyến. Tôi đo huyết áp cho cô ấy. Đường huyết thì sau này cẩn thận dưỡng là được. Kỹ thuật bắt mạch song thai của tôi vẫn rất chuẩn. Chắc chắn là song thai. Thế thì tốt quá. Không có việc gì thì tôi về trước đây. Bên kia còn bệnh nhân chờ tôi khám, chú Khôn đi thong thả. Tư Thần kích động không biết nói gì cho phải. Chị tiến lên nắm chặt tay Mộc Lan Chi. Hai cô con gái song sinh của anh ấy lại trở về. Nancy muốn ăn gì không? Muốn ăn chua hay cay? Mai anh đi hợp tác xã mua. Mẹ đừng phiền thế. Con không kén chọn vậy đâu. Không phiền, không phiền. Sớm biết con mang thai. Hôm nay đã không đưa con đi Triệu Gia Hà. May mà sốc này thấy con vẫn không sao. Lỡ có chuyện gì mẹ không dám nghĩ tới. Mẹ đừng lo. Hai đứa nhỏ khỏe mạnh lắm. Nancy, con cứ nghe mẹ đi. Rất nhanh, Vương Trác Nhiên và Khổng Tinh Diệu cũng biết tin Mộc Lan Chi mang thai. Cả hai cảm thấy tiếp tục ở nhà họ Diệp không tiện lắm. Vết thương của Tinh Diệu cũng gần lành. Chúng tôi không làm phiền mọi người thêm nữa. Lần này Tư Thần không do dự nữa, lập tức đồng ý. Coi như cái năm khó khăn này cũng qua, Diêm Vương chắc không ra tay với Khổng Tinh Diệu nữa. Về rồi đừng quên tiếp tục ôn tập. Có thi đậu đại học tốt hay không, tùy vào nửa năm này các cậu có chăm chỉ hay không. Biết rồi, tôi và Tinh Diệu định cùng thi Đại học Kinh Thành. Giờ nhìn thì hơi khó, nhưng cả hai sẽ cố vượt qua. Khổng Tinh Diệu, học sinh kém này, nghe nói cùng thi Đại học Kinh Thành. Lập tức chùn bước, cậu muốn thi thì tự thi đi. Sao lại kéo tôi theo, một mình tôi cố gắng chán lắm. Ba người hẹn mỗi thứ Bảy, cuối tuần cùng đến nhà họ Diệp học thêm. Thầy giáo mà Tư Thần liên hệ vẫn rất tốt. Rồi Vương Trác Nhiên và Tinh Diệu rời đi, chớp mắt đã đến mùng 6. Người nhà họ Triệu trời chưa sáng đã lên đường. Triệu Trường Trinh rất hiếu thảo. Anh ta mượn xe bò của đội sản xuất, chở hai cụ già cùng đến. Chưa đến 10 giờ sáng, họ đến đội Tiểu Hà. Lần đầu đến, tất nhiên phải hỏi đường đến nhà Tư Thần. Hỏi đáp qua lại, người đội Tiểu Hà biết ngay. Bố mẹ Triệu Tiểu Ngọc tìm đến. Diệp Hậu Đức lúc này cũng đang trò chuyện ở đầu làng. Hậu Đức, xem ra trưa nay ông được đi ăn cỗ rồi. Con phải xem con sói mắt trắng Diệp Viễn Sơn kia. Có mời được ông hay không? Diệp Hậu Đức mím môi cười. Chẳng xa, Diệp Viễn Sơn không phải oán hận sao? Hôm nay ông muốn xem hắn ta xử lý thế nào? Chẳng lẽ bố vợ đến? Hắn làm cha mà ngay cả mặt cũng không lộ. Chẳng mấy chốc đến giờ cơm trưa, mọi người rời đi. Diệp Hậu Đức đợi mãi, cũng không thấy Diệp Viễn Sơn đến mời ông đi ăn cỗ. Lùi thủi chạy về. Cho tôi chốt đi. Tôi mới nằm trên căng vài ngày. Các người đã không coi tôi là người nữa. Ngay cả ngụm nước cũng không cho tôi uống. Mẹ uống nhiều nước đi vệ sinh cũng bất tiện. Uống ít thôi. Cúc Phương đặt cơm trưa lên cang rồi quay đi. Chẳng muốn nhìn thêm một cái. Diệp Hậu Đức vừa về, nhìn cảnh gà bay chó sủa trong nhà, càng tức đến không chịu nổi. Nhìn gì mà nhìn, cầm hết cho tôi. Cũng không sợ mất mặt. Triệu Thanh Hà lần đầu đến nhà Triệu Tiểu Ngọc, nhìn 4 gian nhà đá cũ nát của nhà cô ấy. Trong lòng rất khó chịu. Các con ở đây sao? Tiểu Ngọc à, bố mẹ có lỗi với con. Hồi đó vội vàng chia nhà. Chỗ ở cũng chẳng chú ý nhiều. Ngày tháng cứ từ từ qua. Chỉ cần cả nhà khỏe mạnh, mạnh hơn mọi thứ. Hơn nữa, Tư Thần nhà con đã tìm được một công việc tốt. Bố cứ yên tâm đi. Bố à, giờ tìm việc khó lắm. Tư Thần mà tìm được việc không tệ, ba anh em nhà trước giờ cũng chưa có việc. Tư Thần, con giúp xem có công việc nào phù hợp với họ không? Yên tâm, con sẽ để ý. Nhưng ông muốn tìm việc tốt. Con đề cử 58.com, hàng triệu công ty tuyển người trực tiếp trên đó. Con có phỏng vấn ai? Không cần viết sơ yếu lý lịch, nhảy thẳng vào vị trí lương cao. Không phải chạy vậy. Hiệu quả cao, nhận việc cũng nhanh. Con cũng tìm hiểu qua. Hình như nền tảng có kiểm tra vị trí nhiều lớp. Công ty và vị trí trên nền tảng đều được kiểm tra nhiều lớp công việc phổ thông. Vị trí kỹ thuật thì nhiều vô kể. Tìm việc yên tâm, đợi công việc ổn định. 58.com còn giúp tìm nhà, tìm người thật tiện lợi, mọi việc đều thành. 58.com, cảm ơn con, Tư Thần. Về nhà ông sẽ bảo họ lên xem thử. Ông khách sáo rồi, mời ông vào trong ngồi.
Triệu Tiểu Ngọc cuối cùng cũng không nói ra chuyện cãi vã với nhà ngoại. Bố mẹ cô ấy đã lớn tuổi. Nói những chuyện đó chỉ khiến họ lo lắng thêm. Nhưng đến lúc ăn cơm, từng chậu món mặn được bưng lên bàn. Tất cả người nhà họ Triệu có mặt đều ngỡ ngàng. Đặc biệt là Triệu Thanh Hà. Ông sống nửa đời người chưa từng ăn thịt nhiều thế này. Xem ra con gái mình giờ sống tốt lắm. Tiểu Ngọc, con không biết sống qua ngày sao? Đã có sườn hầm rồi. Sao còn làm cả chậu lớn thịt kho tàu thế này? Mau mang xuống. Để lại cho bọn trẻ từ từ ăn. Bố cứ yên tâm ăn đi. 3 cân thịt ba chỉ này con cố ý mua. Chỉ để mọi người ăn cho đã. Bố, đây là tấm lòng của Tiểu Ngọc. Bao năm nay cô ấy chưa về thăm nhà ngoại. Nói ra đều là con vô dụng. Giờ ngày tháng khá hơn. Bố cứ để cô ấy yên tâm. Lời nói đến mức này, Triệu Thanh Hà cũng không tiện nói gì thêm. Ông khẽ thở dài trong lòng. Nói đi nói lại, nhà họ Triệu quá nghèo. Triệu Tiểu Ngọc sau khi lấy chồng không có nhà ngoại chống lưng, nên mới chịu nhiều khổ sở thế. May mà giờ khổ tận cam lai. Phục vụ cả 3 người không cần. Quá câu nệ, thích gì thì ăn ấy. Hôm nay hai nhà có thể tụ họp ăn cơm. Triệu Tiểu Ngọc đã đợi hơn 20 năm. Cô ấy lúc ăn cơm không nhịn được đỏ hoe mắt. Từ hôm nay trở đi, mọi khổ đau sẽ biến mất. Còn lại chỉ toàn hạnh phúc. Xe bò đi khá chậm. Người nhà họ Triệu sau khi ăn trưa xong, chẳng bao lâu đã đứng dậy chuẩn bị rời đi. Triệu Tiểu Ngọc lấy 2 cái sọt nhà họ Triệu mang đến ra. Mẹ, những thứ này mẹ mang về hết đi. 20 quả trứng gà này con giữ lại. Nancy mang thai rồi. Nhà con không nuôi gà mái. Cũng chẳng có trứng. Những quả trứng này con giữ lại hết. Cô ấy mang thai chưa đến 3 tháng. Con cũng chưa khoe khoang gì. Mẹ biết là được. Tốt lắm. Con vừa chia nhà, lại sắp thêm người. Những thứ này con giữ lại đi, mẹ. Những thứ này Viễn Sơn đều biết. Con lấy chồng xa nhà hơn 20 năm. Chưa từng mang về nhà thứ gì. Chỉ là vài cái bánh bao thôi. Mẹ đừng từ chối nữa. Nhắc đến chuyện xưa, mẹ con đều rất xót xa. Dù từ đầu đến cuối, Triệu Tiểu Ngọc không nhắc đến những khổ sở ở nhà chồng. Nhưng nhìn căn nhà họ được chia, Tần Vĩnh Lam ít nhiều cũng đoán được. 20 năm qua cô ấy sống khó khăn thế nào. Sau này nhớ nhà thì về thăm bố mẹ. Thấy con bình an, gia đình hòa thuận là bố mẹ yên tâm. Sẽ đợi trời ấm hơn. Con sẽ học đạp xe đạp. Hễ rảnh là con về thăm 2 người. Nhà Tư Thần tiễn người nhà họ Triệu đến đầu làng. Mới lưu luyến trở về. Trên đường đi, Triệu Tiểu Ngọc còn bị Lưu Vạn Tình chặn lại. Triệu Tiểu Ngọc cũng không giấu, kể hết mọi chuyện nhà họ Triệu cho Lưu Vạn Tình nghe. Đến chiều tà, bên nhà ngoại cũng nhận được tin. Phúc Sơn, mai còn đi xem Quý Niên. Nếu vết thương của nó gần lành thì mau về nhà. Lần trước Chu Đông Phong chẳng phải nói sao, bảo Quý Niên ra ngoài tránh đầu sóng ngọn gió, đợi qua giai đoạn này rồi về. Lỡ về mà gặp Cửu lão đại, năm mới lại bị đánh một trận, thì thiệt hơn được. Không về cũng được. Nó đã cưới được khá khá thời gian. Cũng mau chóng sinh con nối dõi cho nhà họ Diệp chúng ta. Diệp Hậu Đức tính toán rôm rả. Sở dĩ ông dục sinh con là vì nghĩ Lương Tâm là thanh niên trí thức từ Kim Thành đến. Nếu cô ấy mang thai, bố mẹ cô ấy chắc chắn sẽ đến thăm thông gia từ Kim Thành. So với đám họ hàng nghèo nhà họ Triệu thì có mặt mũi hơn nhiều. Mà ông muốn vượt qua nhà Diệp Viễn Sơn, chỉ là muốn chứng minh cho mọi người thấy Diệp Viễn Sơn năm đó chọn chia nhà là quyết định cực kỳ sai lầm. Nhà họ rời khỏi ông, trụ cột này, sẽ không có ngày tháng tốt đẹp. Tư Thần thử thách 3 anh em nhà họ Triệu nhiều mặt. Kết quả vẫn rất hài lòng. Nhưng anh không quyết định ngay. Bảo 3 anh em nhà họ Triệu giúp anh bán túi xách vải vụn, mà tạm gác chuyện này lại. Đợi qua rằm tháng Giêng rồi nói. Sở dĩ anh làm vậy, chắc chắn là muốn thử lần cuối. Thử sự kiên nhẫn của họ. Thử xem họ có giữ được bình tĩnh không. Nancy, từ hôm nay trở đi, em đừng dùng máy may nữa. Để mẹ và Tiểu Niên dùng. Còn bố cũng học cách dùng máy may đi. Sau này sản lượng tăng lên, con sẽ mua thêm một máy may nữa. Tư Thần, giờ em mới 2 tháng, chẳng lộ gì cả, may túi xách hoàn toàn không vấn đề. Không vấn đề thật, nhưng em đừng quên, chỉ vài tháng nữa là thi đại học. Môn em cần ôn tập còn rất nhiều. Nếu lần này em không thi đậu đại học lý tưởng, sang năm tiếp tục thi đại học, sẽ phải học thêm môn tiếng Anh. Em không có nền tảng tiếng Anh, tự học sẽ rất mệt. Cơ hội đậu đại học Kinh Thành cũng giảm nhiều.
Nancy, em đừng thế mà. Giờ em chỉ có 2 việc cần làm. Một là dưỡng thai cho tốt, 2 là ôn tập cho tốt. Phấn đấu thi đậu Đại học Kinh Thành. Vậy anh cùng em thi Đại học Kinh Thành. Chỉ cần anh cùng em ôn tập, em sẽ giao máy may cho Tiểu Niên. Tư Thần không ngờ tới, Mộc Lan Chi lại đưa ra yêu cầu này. Dù thi đại học với anh quá đơn giản, nhưng nếu đây là tâm nguyện của Mộc Lan Chi, anh vẫn sẵn lòng giúp cô ấy thực hiện. Vậy anh cùng em ôn tập. Nhưng anh bỏ sách lâu rồi. Không biết có nhớ nổi không? Có em đây mà. Chỉ cần em biết, chắc chắn sẽ dạy anh không giữ lại gì. Những người có mặt chỉ nghĩ Tư Thần. Vì muốn Mộc Lan Chi vui mà cùng ôn tập, họ chẳng hề nghĩ Tư Thần cũng có thể thi đậu Đại học Kinh Thành. Tư Thần, vừa nãy anh bảo tôi cũng học dùng máy may. Tôi là đàn ông thô kệch, làm sao dùng được máy may? Anh đừng làm khó tôi. Tôi giúp anh cắt vải là được rồi, bố. Lời này không thể nói thế. Nhìn Tiểu Niên xem, nó không chỉ biết cắt vải. Giờ máy may dùng cũng rất thành thạo. Tôi tin bố dùng máy may còn nhanh hơn Tiểu Niên. Không tin bố thử xem, giờ bố có tự tin rồi chứ? Làm túi xách vải chẳng có gì kỹ thuật cao. Diệp Viễn Sơn dù trong lòng không muốn, nhưng Diệp Tiểu Niên làm được. Ông dường như chẳng có lý do gì để không học được. Thế là Diệp Viễn Sơn cũng gia nhập đội ngũ học sử dụng máy may. Phát hiện ra của thật chẳng có gì khó, làm túi xách vải không khó. Sau này liệu có nhiều người bắt chước làm theo nhanh không? Diệp Viễn Sơn nhớ lại phiên chợ cuối năm, những tiểu thương cạnh tranh với họ, chắc chắn sẽ có người bắt chước. Giờ chúng ta đang tận dụng thời cơ. Khi người khác chưa kịp phản ứng, chúng ta đã bán được lượng lớn túi xách, kiếm được một khoản kha khá. Đợi đến khi người ta phản ứng lại và cũng làm túi xách, lúc đó chúng ta lại nghĩ cách khác để tăng doanh số. Khi người bán nhiều lên, bên quản lý có dẹp hết một lượt không? Cấm mọi người bày hàng ở chợ. Trong 3 tháng tới, nỗi lo này chắc không có. Còn sau 3 tháng, thì phải xem chính sách thế nào. Vậy chúng ta cứ làm túi xách trước đã. Chỉ cần có hàng trong tay, chúng ta không lo bán không được. Bố nói đúng. Chúng ta chỉ vất vả giai đoạn này thôi. Sau này muốn vất vả cũng chưa chắc có cơ hội. Nói xong chuyện học làm túi xách, Tư Thần chủ động đề xuất để 3 anh em nhà họ chịu giúp bán túi xách và kẹp cổ áo. Em thấy 3 đứa em họ của mình đáng tin không?